Kỹ sư, bạn dùng Autocad mỗi ngày. Vậy bạn đã thử chơi game ngay trong Autocad chưa? Giới thiệu bộ 3 game CAD Entertainment giải trí ngay trên bản vẽ. Thứ nhất, CAD FLAPPI điều khiển kỹ sư bay qua các trụ công trình. Vượt càng nhiều trụ, tiến độ càng nhanh. Cẩn thận, tốc độ tăng dần theo điểm số. Thứ hai, CAD Caro đối kháng trí tuệ giữa người chơi và bot thông minh. Ai thắng sẽ được làm leader tuần này. Thứ ba, CAD cờ tướng kinh điển Việt Nam trên nền Autocad. Thử thách chiến thuật cho những buổi nghỉ trưa. Cả 3 game đều chạy trực tiếp trong Autocad, không cần cài đặt thêm gì. Chỉ cần NETLOAD và gõ lệnh Command CAD để nhận hướng dẫn chi tiết và link tải. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy nhấn like, share và theo dõi để ủng hộ mình nhé!